Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh rây, một món bánh đặc sản của Trà Vinh hay còn gọi là bánh dứa nè. Bên trong là nhân dừa đậu phộng, thơm béo. Bên ngoài là lớp bột nếp dẻo dẻo hòa cùng với cái vị thơm ngon từ lá dứa. Thì bánh này rất là dễ làm, chỉ cần một cái chảo và một ít bột nếp, dừa nạo nữa là các bạn có ngay cái món bánh đặc sản ngon để thưởng thức rồi nè. Mình chuẩn bị trước là cái phần nước lá dứa nha. Nước lá dứa này thì mình dùng 150ml là khoảng nửa chén ăn cơm. Các bạn xay ra từ 5 cọng lá dứa tươi. Đây là cái phần lá dứa nè. Mình xay sẵn cái để vào tủ lạnh qua một đêm cho nó lắng xuống. Thì mình lấy cái phần bên dưới nó sẽ đậm màu nha. Tiếp theo mình dùng 200g bột nếp. Thì phần bột nếp này các bạn dùng hiệu nào cũng được. Thì mình lựa bằng cái chén nè. Mình có là 1,5 muỗng bột năng ha, muỗng canh rưỡi 100g đường, chút xíu muối, 2 muỗng canh đậu phộng. Thì phần đậu phộng mình đã rang sẵn cho nó chín để làm cho nó nhanh á. Mình dùng tiếp là một chén dừa nạo, thì dừa này là dừa rám á. Các bạn sẽ cho hết cái phần dừa vô trong chảo nè. Mình cho muối và đường vào luôn. Trộn sơ cái nha cho phần đường nó ngấm vào trong dừa. Rồi cái mình để đây cho đường nó tan ra. Mình sẽ ướp đường chút xíu để cho nó ngon. Rồi bây giờ pha bột luôn. Các bạn sẽ cho hết 200g bột nếp vô. Mình cho bột năng vô luôn. Bột năng thì giúp cho cái bánh của mình nó không có bị giòn và nó có cái độ dẻo mềm. Nếu mà không thích thì các bạn bỏ qua cũng không sao nha. Mình dùng hoàn toàn bột nếp cũng được. Rồi mình sẽ cho muối vô chút xíu thôi. Trộn sơ cái. Thì cái bánh mình nó không có cần độ ngọt. Tại vì phần nhân nó đã ngọt rồi á. Mình dặn chút muối nữa. Nước lá dứa thì các bạn cho vô từ từ. Nước lá dứa này nếu mà các bạn không có để tủ lạnh cho nó lắng á, thì khi xay ra dùng liền các bạn phải cho vào vài bọt. Mình cho vào vài giọt màu thực phẩm á, cho cái màu nó đậm nó đẹp hơn. Còn nếu mà không thích thì bỏ qua không sao. Cái bánh này thường người ta làm bán á, thì phải có màu. Tại vì nếu không có màu cái bánh nó trắng lắm, nhìn nó không đẹp. Và nếu mà nước lá dứa nhiều quá thì cái bánh nó sẽ bị đắng á. Mình cứ bóp đều ra cho nó ngấm đều nước. Thì phần bột mình làm vậy nè. Các bạn chà nó nha. Những cái bột mà nó tụ thành cái cục á, mình chà cho nó mịn ra. Mình bóp lại mình thấy nó có độ kết dính là được. Rồi bây giờ các bạn sẽ rây nó lại. Để cho cái phần bột mà nó bự bự á, cái hạt nó to to nó sẽ rời ra. Nó mịn hơn. Làm vậy thì nó đều. Còn nếu mà các bạn không rây thì mình xay cũng được nữa. Cho vào cối xay ra nó cũng mịn. Thì mình thấy cái phần bánh này không cần phải xay đâu. Nó đặc trưng là cái bánh rây. Nên mình phải dùng cái rây để rây nó đúng với cái tên gọi. Rây qua chút xíu là nó mịn nè. Thì phần bột nó mịn và nó có cái độ tơi tơi xốp xốp nha. Nhưng mà khi mà các bạn bóp vào trong tay á, nó sẽ có cái độ kết dính. Thì bánh nó mới ngon. Còn nếu mà nó không kết dính một chút nữa các bạn làm ra nó sẽ bị giòn á. Vậy nè, nó có độ kết dính vậy là được nè. Để bột ở đó cho nó nở một chút. Mình đi đâm dập đậu phộng ra. Đâm hơi hơi thôi, cho nó hơi dập là được à. Để mình cho vào mình sên nhân dừa ăn cho nó thơm. Không có cần phải nhuyễn quá. Rồi bây giờ bắt đầu đi xào nhân luôn. Dừa nãy giờ để nó cũng ra nước chút rồi đó. Các bạn sẽ bắt lên bếp mình để lửa nhỏ vừa. Xào cho đường nó tan ra, nó ngấm vào trong dừa. Mình xào một chút xíu để cho phần dừa của mình nó tan đường hết. Rồi các bạn hãy cho đậu phộng vô. Cái lượng dừa này là mình dùng một chén á, là khoảng nửa trái dừa rám nạo ra. Xào đều nữa là được rồi ha. Tại vì nó ngấm đường. Thấy dừa nó khô lại là được. Đừng có khô quá không ngon. Bánh này thì mình dùng chảo nào cũng được nha. Cho một muỗng canh vung bột vô cái rây. Các bạn sẽ rây đều cho nó tạo thành hình tròn.
Tại vì cái bột này nó không có dính đâu nên chảo nào cũng dùng được. Mình sẽ đậy nắp trong vòng 1 phút là được. Thấy hơi nó bốc lên nhiều cái nắp nè, sẽ mở nắp ra. Không có cần phải lâu đâu, tại vì cái bánh này nhanh lắm. Thấy nó trong bột lại là được nè. Rồi mình cho nhân vào giữa. Sẽ gập cái bánh lại. Có thể gập thành 4 góc để cho phần nhân ở bên trong nó không có bị rớt ra bên ngoài á. Vậy là xong rồi, một cái bánh lấy ra. Cái chảo các bạn sẽ quét hết cái phần bột khô này nha, để thôi nó bị cháy á. Rồi mình rây tiếp cái bánh thứ hai. Để vô thì các bạn cũng lắc đều xung quanh vậy nè, để cho nó ra cái hình tròn thì cái bánh nó đẹp hơn. Đậy nắp lại, có cái hơi nó mới chín nha. Các bạn thấy cái lớp bột nó vừa trong lại là được nha, đừng có để lâu quá thì cái bánh của mình nó sẽ bị giòn. Có nhiều bạn làm không có được dẻo là tại vì để lâu quá cái bánh nó giòn nha. Rồi mình sẽ lấy bánh ra nè, để qua bên này. Cái bánh này ngon lắm, thơm nữa. Các bạn làm tương tự những cái phần bánh còn lại cũng làm vậy đó, nhanh lắm. Cái bánh mình rây sơ qua cái đậy nắp lại chút xíu là nó trong bột à. Còn đây là cái kiểu làm truyền thống nè, cứ gập lại vậy là xong, không có cần phải 4 góc. Mình đã làm xong hết rồi nè, cũng nhiều ha. Một mớ là bánh mình gập lại làm 3, còn một mớ nữa là mình sẽ gập lại làm 4 luôn. Bánh dẻo mềm, bên trong là nhân dừa đậu phộng. Bánh không có hề bị giòn, đừng có nướng lâu quá thì nó sẽ bị giòn. Nướng vừa chín bột là mình ăn nó sẽ ngon ha. Nó dẻo và nó có cái độ mềm mềm á. Bột á thì nó sẽ có cái vị mặn mặn, nên mình cho cái phần nhân sẽ ngọt đậm đà. Mình ăn vào nó béo nè, và nó có cái độ ngọt thơm nữa. Đậu phộng thì giòn giòn. Một món bánh tuy dễ làm nhưng mà ăn rất là ngon. Đây là một trong những món bánh đặc sản của Trà Vinh, bánh dứa, hay còn gọi với cái tên là bánh rây, vì mình dùng bằng cái rây mình rây ra đó để tạo thành một cái hình tròn cho cái bánh. Món bánh dễ lắm, thì mình ăn trong ngày nha. Nếu các bạn để qua ngày hôm sau thì bánh sẽ hơi cứng lại. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.